Ngày 25 tháng 4 năm 1882, Hà Nội chuẩn bị trải qua một ngày đẫm lửa. Trước loạt đại bác đầu tiên, số phận Thăng Long nằm trên vai một người, Hoàng Diệu. Ông sinh năm 1829 tại Quảng Nam, nổi tiếng là vị quan thanh liêm, kỷ luật, thương dân, làm việc công tâm và cẩn trọng. Không phải mẫu tướng trận mạc như Nguyễn Tri Phương, nhưng lại là người mà triều đình tin tưởng giao giữ Hà Nội trong giai đoạn căng thẳng nhất với thực dân Pháp. Năm 1882, quân Pháp dưới quyền đại tá Henri Rivière quay trở lại Bắc Kỳ. Lần này, họ chuẩn bị kỹ lưỡng hơn, mang theo đầy đủ pháo hạm, hỏa lực mạnh và quyết tâm chiếm thành bằng mọi giá. Hoàng Diệu hiểu rất rõ tình thế hiểm nghèo. Ông nhiều lần dâng sớ xin triều đình tăng quân, tăng pháo, củng cố thành lũy. Nhưng những yêu cầu đó không được chấp thuận. Quân ít, vũ khí thô sơ, tường thành đã xuống cấp, tất cả khiến việc phòng thủ gần như không có hy vọng. Dù vậy, Hoàng Diệu vẫn tuyên bố một câu bất hủ: thần giữ thành còn thì thành còn, thần chết thì thành mới mất. Sáng ngày 25 tháng 4 năm 1882, Rivière cho nổ pháo dữ dội vào thành Hà Nội. Pháo hạm từ sông Hồng bắn cấp tập, còn bộ binh Pháp áp sát từng đoạn tường yếu. Khói bụi mù mịt, tiếng đại bác dội rung cả kinh thành. Quân triều đình chiến đấu quyết liệt. Họ dùng mọi thứ có thể, từ đại bác cũ kỹ, súng điều thương đến cả giáo mát để chống cự trước hỏa lực vượt trội của đối phương. Nhưng sự chênh lệch quá lớn. Đến trưa, một đoạn tường thành bị phá thủng. Pháp thừa thế tràn vào như thác đổ. Nhiều vị trí chiến đấu bị cắt rời, quân ta phải rút dần về những khu vực phòng thủ cuối cùng. Hoàng Diệu đứng trên vọng lâu vẫn theo dõi từng diễn biến. Khi thấy thế trận không thể cứu vãn, ông ra lệnh cho quân lính rút theo đường an toàn để tránh thương vong thêm. Sau đó, ông trở về dinh tổng đốc, viết thư tuyệt mệnh gửi vua Tự Đức và nhân dân Hà Nội. Trong thư, ông nhận toàn bộ trách nhiệm thất thủ về mình, xin triều đình đừng trách tội quân dân. Rồi ông treo cổ Tuấn Tiết, giữ trọn khí tiết của một vị đại thần. Cái chết của ông khiến dân chúng Hà Nội vô cùng thương tiếc. Còn Rivière thì lại trở nên kiêu ngạo hơn. Ông ta tin rằng chỉ cần vài trận đánh nữa là có thể dẹp sạch mọi lực lượng kháng chiến ở Bắc Kỳ. Nhưng sự kiêu ngạo ấy đã dẫn ông đến cái chết. Ngày 19 tháng 5 năm 1883, chỉ hơn một năm sau trận đánh Hà Nội, Rivière dẫn hơn 400 quân tiến ra Cầu Giấy để thị uy. Ông không hề biết rằng quân cờ đen của Lưu Vĩnh Phúc phối hợp cùng lực lượng Hoàng Tá Viêm đã bố trí phục kích từ trước. Khi quân Pháp lọt vào giữa khu vực Cầu Giấy, nơi địa hình hẹp, đầy bụi tre và đường làng ngoằn ngoèo, quân cờ đen bất ngờ tấn công từ nhiều hướng. Họ áp sát rất nhanh, dùng hỏa khí tự chế và đao mác đánh rát lá cà. Pháp hoàn toàn bị bất ngờ, đội hình hỗn loạn. Trận đánh diễn ra ác liệt nhưng cực kỳ chóng vánh. Rivière bị trúng đạn và từ trận ngay tại chỗ. Quân Pháp hoảng loạn rút chạy, bỏ lại xác chỉ huy của mình. Tin Rivière chết làm chấn động Paris và buộc Pháp phải lập tức thay đổi chiến lược ở Bắc Kỳ. Hai lần Hà Nội thất thủ. Hai tổng đốc Nguyễn Tri Phương và Hoàng Diệu đều chọn cái chết để giữ trọn trách nhiệm với triều đình và nhân dân. Và kỳ lạ thay, cả hai lần, chỉ sau khi họ tuẫn tiết, lực lượng kháng chiến đều giành chiến thắng vang dội tại Cầu Giấy. Lịch sử ghi lại hai con người trung liệt, sống và chết vì thành Thăng Long.